Hôm nay thì chúng ta lại cùng mở cái hộp đồ chơi. Đây là một cái sản phẩm mới mà cửa hàng mới nhập về cho bạn Nam Phong chơi thử. Đây gọi là cái sản phẩm bộ đồ chơi dụng cụ của con trai. Ở đây thì như hình chúng ta thấy có cờ lê, có búa, có cưa, giống như một cái dụng cụ trong công xưởng để cho là các bạn trai bạn ấy giả vờ như là các bạn ấy đang cưa cắt đục đẽo ở trong xưởng. Bộ đồ chơi này thì để có thể mua được bộ đồ chơi này thì mọi người có thể xem đường link ở trong phần chú thích của cái video này ở trên YouTube. Và sau đây thì bạn Nam Phong, bạn hãy thử mở bộ đồ chơi này cho bố xem nào. Đúng rồi con, mở cái này ra. Như các bạn thấy là đây là cái vỏ của cái bộ đồ chơi này. Sau khi mở ra xong thì chúng ta sẽ có bên trong ruột, bao gồm là có một túi đựng rất nhiều những cái thiết bị để có thể lắp ghép thành đây, và có một cái tờ hướng dẫn ở đây. Con có đọc hướng dẫn, con có hiểu không ở Nam Phong? Không hiểu. Thế bố chán con lắm. Ở đây thì có rất nhiều những cái để hướng dẫn, tôi cũng chưa hiểu cái này để làm gì. Ở đây lại có, đây tôi chắc là cái đề can để có thể dán vào. Bạn Nam Phong bây giờ thì bố con mình sẽ thử mở từng cái bộ dụng cụ này ra nhé. Từ đã. Ở đây sau khi bỏ ra hai cái này thì ở đây có một cái gì đây? Đây là cái gì hả bạn Nam Phong? Không biết. Cái này thì bố thử xem trong hướng dẫn thì bố nghĩ là nó sẽ để ở đây này. Mình sẽ để thử ở đây xem. Vừa không? Dạ. Đúng không? Đúng không? Hình như đúng rồi đúng không? Đúng đấy. Đúng đấy đó. Tốt. Đúng rồi. Cái này thì sao? Rồi từ từ. Rồi cảm ơn bạn Nam Phong. Bây giờ con giúp bố bóc cái này ra. Bóc hai tay với con. Con biết bóc không? Không. Con biết bóc à? Con biết mở rồi. Đây, bố sẽ giúp con bóc nhé. Đấy, từ từ. Như các bạn thấy là ở trong bộ đồ chơi này tôi có cả cưa, cờ lê, tuốc nơ vít, một số những cái thiết bị khác. Và nếu như mà bóc cái hộp này ra, bóc cái gói này ra thì mình có những cái gì ở đây? Mình sẽ có những cái gì ở đây? Ở đây có cái gì trông hay lắm này. Đây là sẽ có một cái máy cưa, một vài cái con ốc, một con ốc rất là đẹp, và là có cả một số những cái thiết bị khác. Và bây giờ để chúng ta sẽ tua nhanh đến cái đoạn là lắp ghép tất cả những cái thiết bị này vào để xem là sau khi lắp ghép xong thì chúng ta sẽ có cái gì. Tôi sẽ đọc hướng dẫn qua ở đây một chút. Đây, cái máy cưa thì sẽ lắp ở đây. Rồi, chính xác. Ở đây có 4 con ốc đâu, bạn Nam Phong cho bố xin 4 con ốc. 4 con ốc. Dùng cái búa đập. Không phải, đấy. Ốc thì không thể dùng búa đập được. Lấy một con ốc nữa ra đây xem nào. Một cái búa. Còn cái búa này ra ba. Đâu đây, búa xem nào, búa này. Đây là hướng dẫn này. Đúng rồi con. Ở bên này có hai cái cánh tay để đựng đồ, đúng rồi, phải lắp ở đây. Chưa lắp vào, bà sẽ lắp vào cho con ở đây. Đó, đưa một cái đen đen như thế này đây xem nào. Lắp vào đây. Đấy, chắc chắn chưa? Đúng rồi, chính xác. Đây không có cái gì đấy. Đây là cái gì? Đây chính là cưa, dao, thuốc nơ vít. Rất nhiều đồ thừa, không hiểu để tại sao lại rơi ra nhiều đồ thừa thế này thì tôi không biết. Nhìn thấy phức tạp, khó hiểu quá, Rồi, cho quý vị và các bạn, như thế thì sau khi lắp ghép xong thì bộ đồ chơi nó sẽ trông như thế này. Ở đây là cái máy cưa, thì bạn Nam Phong có thể giả vờ cưa gỗ. Ở đây là có một cái thiết bị này. Các bạn có biết cái này làm gì không? Không. Đây là cái cờ lê, đây là cái cờ lê đồ chơi. Bạn Nam Phong, cái món đồ chơi này sẽ giúp cho trẻ có thể là sử dụng cái cờ lê này để giả vờ, để hiểu được cái nguyên tắc hoạt động của cờ lê và ốc vít. Bạn Nam Phong chưa dùng thiết bị này bao giờ, hãy thử cầm cái này và để vào đây xem con sẽ làm như thế nào.
Con không, đúng rồi, con sẽ để như thế này, con sẽ dễ dàng hơn đúng không? Con thử đi, thấy không? Thưa quý vị các bạn, như thế thì khi mà quay cái con ốc vít này thì đồng thời là hệ thống dòng dọc này cũng quay theo, và trẻ có thể nhìn và hiểu được dần cái hoạt động của một cái cờ lê với ốc vít sẽ hoạt động với nhau như thế nào. Cảm ơn bạn Nam Phong. Cái này thì sao? Cái này thì tí nữa bạn sẽ tìm hiểu, vì bây giờ bạn cũng chưa rõ là cái này hoạt động như thế nào. Còn bây giờ con có muốn thử cái hoạt động của cái này không? Có. Đây là cái toner vít. Đây là cái toner vít, và toner vít thì là dùng để làm gì? Để vặn ốc vít. Con sẽ làm như thế nào? Vâng, thưa quý vị và các bạn, là bạn Nam Phong, bạn ấy chưa biết làm cái toner vít bao giờ, nhưng mà nhờ cái bộ đồ chơi này thì có vẻ như là rất dễ dàng để bạn Nam Phong có thể dùng được. Bạn Nam Phong thấy có dễ dùng không? Không. Rồi, cảm ơn bạn Nam Phong. Ồ, ở đây lại có cái gì mà bố vẫn chưa biết cái này là cái gì thì bố hiểu cái này là cái gì rồi. Đấy, cái này theo bố hiểu là bố sẽ lắp ở đây cho bạn Nam Phong để treo các dụng cụ lên. Đấy. Ví dụ chẳng hạn như cái cưa. Cái cưa đúng không? Đấy là đúng đấy. Con nhìn thấy đúng rồi. Không? Thì mình treo cái cưa ở đây. Con nhìn mà xem đúng rồi đấy. Đúng rồi. Ok, tí nữa thì bà sẽ lắp thêm cho các con cái này. Và lúc nãy thì bạn Nam Phong có hỏi cái này để làm gì? Mọi người có biết cái này để thử làm gì không? Từ nãy giờ chúng ta chưa có dụng cụ gì mà chúng ta chưa thử. Đó chính là cái búa. Nam Phong biết cái búa để làm gì không? Hãy cầm búa và đập vào một cái màu vàng đi con. Thì cái màu đỏ nổi lên. Khẽ tay thôi con, khẽ tay, đúng rồi. Con đã biết cái búa đinh hoạt động như thế nào chưa? Rồi. Đấy à. Ok. Ở đây lại là một cái gỗ. Cái này miếng gỗ. Ở trong này hướng dẫn thì cũng chả hiểu cái miếng gỗ này dùng để làm gì luôn. Chắc là sẽ phải đọc kỹ hướng dẫn hơn để hiểu được là cái hoạt động nào liên quan đến miếng gỗ này. Ngoài ra có một số những cái thành phần như những cái thiết bị này để các bạn thấy là có thể sau khi mà dựng lên thì nó sẽ trông như thế này. Chắc là cái này là cái khay để đựng ở dưới rồi. Rồi sẽ thử lắp vào đây xem có đúng hay không. Hơi khó lắp một tí, nên tôi sẽ lắp cho gì được. Rồi, cái gỗ thì thấy ở trong hướng dẫn là các bạn ấy chỉ cần đặt ở đây là được, chưa biết là để chơi làm gì. Cái cưa này thì nghe cái cưa này có thể hạ lên hạ xuống được để cưa gỗ đấy mà. Bây giờ con để cái gỗ này. Và khi hạ xuống thì cái lưỡi cưa nó quay, để mình sẽ hướng dẫn lên camera để nhìn nó rõ. Hạ xuống là cái lưỡi cưa nó quay. Đó, để con làm nữa. Như thế thì bộ dụng cụ này bao gồm búa, cờ lê, thuốc nơ vít, một con dao đồ chơi. Dao đồ chơi này hoàn toàn không sắc gì cả, là bằng nhựa, rất là chắc chắn. Và toàn bộ hộp dụng cụ này sẽ giúp cho trẻ từ 3 tuổi trở lên. Bộ dụng cụ này thì khuyến cáo là dành cho trẻ từ 3 tuổi trở lên, sẽ giúp cho trẻ có biết được cách sử dụng của những cái thiết bị dụng cụ ở trong nhà như búa đây, cờ đây, hoặc là cái cưa. Và như thế có thể làm cho trẻ cái dao nữa, đúng rồi, cả cái dao nữa. Và tôi nghĩ rằng là cái gỗ và ốc vít. nói chung là con cái này là cái gì? Bây giờ con thử lại xem đây là cái gì. Rồi. Thì tôi nghĩ rằng là cái bộ này sẽ giúp tăng tính sáng tạo của trẻ và sẽ giúp cho trẻ có thói quen sử dụng những cái thiết bị dụng cụ này trong nhà. Và hy vọng rằng là bạn Nam Phong lớn lên sẽ trở thành là một người đàn ông có thể là tự sửa được các dụng cụ, các đồ chơi trong nhà, hoành tráng và đẹp trai giống như bố của nó. Cái buổi sâu hàng của sản phẩm, cái buổi sâu hàng của sản phẩm đồ chơi mới của chúng tôi hôm nay xin được phép kết thúc. Và nếu như các bạn có nhu cầu mua cái bộ sản phẩm này thì hãy tham khảo đường link của chúng tôi ở ngay trong phần description, phần chú thích của video YouTube này. Chúng tôi có để một đường link dẫn tới shop mua hàng của sản phẩm. Xin cảm ơn mọi người.